Silicon Valley dạo gần đây hay lên báo than, gào chuyện đứt nguồn cung linh kiện cao cấp, đặc biệt là bài toán đói năng lượng cho cơn khát vô tận của trí tuệ nhân tạo. Nhưng nếu kéo cái nhìn từ trên đám mây ảo vọng xuống sát mặt đất, thứ tài nguyên thật sự mà giới công nghệ đang vét đến mức cạn kiệt, chẳng hề tính bằng mạng lưới cáp điện quốc gia. Lỗ hổng, vỡ nợ chí mạng của họ chính là dự trữ, sự dung thứ, tĩnh lặng của người dân. Hàng triệu gia đình, dù chưa từng gõ một lệnh AI nào, vẫn âm thầm xoài ví trả hóa đơn thay cho những rủi ro dội thẳng tắp vào chất lượng sống. Suốt mấy năm ròng, cỗ máy tuyên truyền liên tục mớm cho ta giả định kiêu ngạo, rào cản AI chỉ nằm gọn ở hạ tầng vật lý. Rằng chỉ cần vung núi tiền, xây chắp thêm vô vàn trạm biến áp là nhân loại sẽ tự khắc hái quả ngọt. Nhưng lịch sử văn minh chỉ rõ, không một thế lực lật đổ nào gục ngã vì vài chướng ngại kỹ thuật khô khan. Sự sụp đổ luôn xảy ra khoảnh khắc nó ngang tàng tước đi social license, loại chứng chỉ vô hình cho sự lượng thứ cộng đồng. Chuyện khủng khiếp gì sẽ tới khi AI còn đang mải miết bay bổng chưa bàn được giọt đặc ân nào, mà mớ biên lai điện nước nhức nhối mệnh giá thật đã ập thô bạo vào ví dân đen này hôm nay. Chua chát thay, chúng ta đang dán mắt xem sự trượt giá thảm hại từ lòng dung thứ đó. Hãy mường tượng một trung tâm dữ liệu khổng lồ mọc chễm trệ, che khuất luồng gió sinh thái vendor. Bỏ qua cái báo cáo tài chính nội bộ ngạo nghễ khoe doanh thu vút mây, cái giá thực trả trên mặt đất là sự bất công đông đặc mùi máu. Hệ thống tải điện vặn mình rên xiết rồi khựng sập nguồn giữa giờ tan tầm ngột ngạt. Nước sạch bị lén lút xiết khóa bòn rút vắt kiệt khô. Cả hệ sinh thái túa mồ hôi hiến tế tản nhiệt cho vạn cỗ máy xám xịt on mình ngấu nghiến. Mạng kết nối toàn cầu bóng bẩy, nhưng ruột thịt hạ tầng cộng đồng lại dạn vỡ tan hoang. Đã vậy, nhà máy xưởng cắm vệ tinh quanh máy chủ còn lưu manh phớt lờ ô nhiễm dư âm. Turbine khổng lồ trút xả khí nóng, thét tiếng ồn đinh tai quấy phá không gian, đánh cắp luôn sự thanh tĩnh, nếp sống nhiều đời. Ý tưởng tinh hoa cứu rỗi văn minh bị giáng cấp thành quy luật bóc lột nhạt hết. Họ vơ vét mồi ngon ném bạo gan vào hầu bao tài phiệt ẩn nấp yên tĩnh trong biệt thự phòng kính. Còn đám rủi ro độc hại hóa thành tảng đá vô hồn, đè nghiến từng nhịp thở kẻ khốn đốn. Đến khi phẫn nộ kích ngòi nổ, đám đông mới giật mình lột mặt nạ phán xử. Lớp dân đen hầm hiu nhận ra đang bị trói thành cỗ máy lót tiền, bao cấp bất đắc dĩ. Phải cõng nợ hạ tầng phục vụ đường đua tỷ phú vĩ cuồng, mà chúng chẳng buồn chia ra tấm phiếu gạn hỏi sự đồng thuận. Chúng nhồi sọ bạn rào cản công nghệ là chuyện của đám não to Hàn Lâm. Nhảm nhí, đâu cần tốn 10 năm đi lấy bằng kỹ sư vạch lá thấu lõi thuật toán. Chỉ cần nhìn thẳng xuống mâm cơm móc méo vì lạm phát mỗi ngày, đã dư trào lên cơn phẫn nộ trước móng sắt lạnh lẽo đang chà đạp sinh nhai. Làn sóng uất ức này chà thèm xuất trận trên các bàn tròn đòi triệt tiêu máy móc rỗng tuếch. Lời thét sinh tồn dội thẳng từ lúc quỹ đi chợ hàng ngày bị xèo lạm phát bạo ngược. Cơ phản kháng cắm phập lúc từng tấc vôn điện sưởi ấm. Con trẻ bị trắng trợn thâu tóm, dồn phễu nhồi nhét bọn cỗ máy, bọc lớp da tiến hóa dởm đời. Hậu quả là chuỗi domino án cấm, hàng loạt giấy đình chỉ đập nát mộng mở rộng cụm tản nhiệt, răng lưới khóa mọi ô. Giới thung lũng sẽ vỡ mộng đau đớn. Sợi thừng thít cổ văn minh vô cơ đã dễ chặt tại vách đáy đáy cõi chịu đựng dạn nứt của dân lao động. Vậy nên, bộ sậu cường hào ai hăng máu kia đừng ảo mộng phế quyền sống, tự thọc tay móc ví chi phí hạ tầng chèn bạo mồm xã hội. Đến lúc màn đêm tan tầm, vô số tờ cước phí xót xa ập sập nhà khi bao tử dân chưa nếm quả ngọt, làn sóng nổi dậy sẽ xé xác nát, nhác ngây ngô tấu hài thuần túy. Nó biến uất hận dắt bỏng thành lưỡi dao chống áp bức xin mạng. Đón chào cùng phòng đổ bộ Life Under AI. Nơi thấu rõ tương lai tăm tối chẳng đong đếm bằng vi mạch phồn hoa, mà vạch trần bằng tiếng rên xiết thấu vỡ lớp mạc, bao bọc kiếp tồn sinh lao động bần cùng.